Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức món thịt lạp. Nguyên liệu và cách làm món thịt lạp này thì rất là đơn giản, nhưng mà mình phải biết cách để khi mà thịt lạp làm xong á, mình hấp chín, cái mỡ nó sẽ trong vắt nè, giòn thiệt giòn và thơm thiệt thơm. Nếu mà mình thích lạp xưởng á, thì Diễm nghĩ cái món thịt lạp này mình sẽ thích lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món thịt lạp với Diễm nha. Để làm thịt lạp này thì mình cần thịt ba rọi nha. Công thức này là 2 kg. Thịt ba rọi đó thì mình lựa cái phần mà có mỡ nhiều nó lại càng ngon. Những cái lớp mỡ nó xen kẽ cái lớp thịt. Thịt không có nên nhiều quá, tại vì khi mà mình phơi khô mình sấy đó, cái thịt nó sẽ cứng và cái màu nó lại không đẹp nữa. Thịt mua về thì mình rửa cho sạch nha. Sau đó mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng như vậy. Độ dày của miếng thịt đó thì nó khoảng từ 2 cho tới 3 cm. Nếu mà mỏng quá thì mình sấy nó nhanh khô, nhưng mà khi mà mình ăn nó lại không có ngon như là mình cắt cho nó có cái độ dày vừa đủ. Thịt sau khi cắt xong rồi á, thì mình sẽ lấy một cái hộp hoặc là một cái thau to ha, mình cho vào để bây giờ mình sẽ đi ướp thịt. Đầu tiên á, mình ướp vào đây là 120g đường cát. Mình ướp đường để cho cái mỡ nó sẽ trong và nó giòn. Đồng thời á, mình cho thêm vào đây 50ml rượu mai quế lộ nha. Mình ướp rượu vào chung với đường lúc này sẽ làm cho cái thịt đó khi mà mình làm xong thơm lắm. Mình đeo bao tay vào và bây giờ mình trộn cho đường nó tan. Và giống như mình massage tí xíu đó, cho cái miếng thịt nó vừa thấm đường và thấm rượu. Mình thấy đường nó tan hết và miếng thịt bắt đầu nó mướt nè. Nó chuyển sang cái màu đỏ đỏ hồng hồng như vậy là được. Sau khi ướp đều xong á, thì mình sẽ để cho thịt nó nghỉ 3 tiếng nha. Trong 3 tiếng này đó thì thỉnh thoảng mình sẽ tưới, mình đảo, mình trở thịt lên. Tại vì cái lớp thịt nằm ở dưới thì nó sẽ ngấm cái nước nhiều hơn. Diễm đậy hộp thịt lại như vậy và khoảng 1 tiếng đó Diễm sẽ tới và Diễm đảo thịt lên. Như vậy thịt Diễm thấy nó sẽ thấm đường và rượu đều hơn. Mình cứ để ở trong bếp là được nha, không cần phải mang cất tủ lạnh. Đó, mình thấy sau khoảng 1 tiếng thì nó sẽ bắt đầu nó ra nước như vậy. Mình đeo bao tay vào và mình đảo thịt lên. Tại vì cái phần thịt mà nằm ở trên đó, nó sẽ không thấm đường và rượu bằng cái phần thịt ở dưới. Đảo đều rồi mình lấy nắp mình đậy lại và mình tiếp tục mình để ở đây cho thịt nghỉ ha. 3 tiếng là mình có thể mang để mình ướp gia vị được. Công thức thịt lạp này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Đây là thịt mà Diễm đã để được 3 tiếng nè. Mình thấy mỡ bắt đầu nó trong được chút xíu và thịt nó chuyển sang cái màu đỏ hồng. Và lúc này á, nếu mà mình dở thịt lên mình sẽ thấy có một cái lượng nước rất là nhiều ở bên dưới. Để làm món thịt lạp này á, thì mình có thể dùng thịt đông đá cũng được nha. Không phải đòi hỏi là mình phải dùng thịt thiệt là tươi gì hết. Để ở đây, bây giờ mình đi pha cái gia vị để mình ướp vào thịt. Đầu tiên Diễm có 12g muối, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. 15ml nước mắm là 1 muỗng canh. 150ml nước tương này là nước tương lạc ha. Và 30ml hắc xì dầu. Nước tương và hắc xì dầu thì Diễm dùng hiệu Ly Kum Ki. Để cho cái màu của thịt đó, nó tươi hơn thì mình nên có thêm tí xíu màu đỏ thực phẩm ha, không có cần nhiều đâu. Diễm cho chút xíu như vậy thôi à. Lúc mà Diễm làm thử công thức lần đầu tiên Diễm cho hơi nhiều thì cái màu nó đỏ quá, nhìn nó lại không có tự nhiên. Màu đỏ thực phẩm thì Diễm dùng hiệu này. Và Diễm có cho thêm chút xíu màu vàng nữa, như vậy làm cho cái màu đỏ nó tươi hơn là mình chỉ dùng màu đỏ thôi. Màu vàng thì Diễm cũng dùng cái hiệu như của màu đỏ luôn. Và một trong những nguyên liệu không thể thiếu đó chính là tiêu tứ xuyên. Tiêu tứ xuyên thì mình cần 10g là 2 muỗng canh, Diễm dùng hiệu này. Nếu mà mình ở Na Uy mình vào trong tiệm Việt mua là có nha. Cái tiêu tứ xuyên này thì cái mùi vị rất là thơm và khi mình ăn giống như nó hơi hơi cay, nó tê tê ở cái đầu lưỡi vậy đó. Mình cho tiêu vào chung cái hỗn hợp gia vị rồi mình khuấy cho đều ha. Sau đó mình sẽ cho hết cái phần gia vị này vào chung với thịt luôn. Mình sẽ đeo bao tay vào rồi bây giờ mình trộn và giống như mình massage đó, cho cái gia vị nó thấm vào trong thịt.
Sau khi mà mình đã trộn đều thịt xong rồi thì mình sẽ để cho thịt nghỉ 8 tiếng hoặc là qua đêm. Và Diễm thấy tốt nhất á, nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng á, mình nên để thịt vào trong tủ lạnh nha. Như vậy á, để giữ cho thịt tươi, đồng thời cái nước ướp này á, mình còn giữ lại để mình ướp thịt thêm 2 tới 3 lần nữa. Đó, Diễm lấy nắp, Diễm đậy kín lại và mình mang mình cất vào trong tủ lạnh ha. Diễm thì Diễm ướp qua đêm, cái sáng hôm sau mình lấy ra mình sấy thịt tiện lắm. Đây là thịt mà Diễm đã để trong tủ lạnh được 8 tiếng. Lúc này á, mình thấy thịt bắt đầu nó đã thấm cái gia vị, đồng thời cũng thấm màu, cái màu nó sẽ đỏ đậm hơn chút. Rồi bây giờ mình đi treo thịt lên cho thịt nó khô. Thì tùy nhà mình có cái dụng cụ gì đó, nếu mà mình có cái cây xiên thì mình xiên lên mình treo, còn Diễm không có thì Diễm lấy cái cây kẽm này nè, mình quấn lại để mình tạo thành cái lỗ mình xiên cái dây qua. Nếu mà mình có cây kim thì nó dễ dàng hơn ha, nhưng mà Diễm thấy làm cái này cũng nhanh lắm. Mình dùng dây cô tông và mình cắt ra một đoạn có cái chiều dài khoảng 15 cm là được. Đó, rồi mình xiên vô. Khi mà xiên vào thịt thì mình lưu ý là mình xiên vào phần thịt chứ không phải phần mỡ nha. Rồi mình cột lại thôi. Rất là dễ dàng. Sau khi xiên xong hết nếu mà cái tiêu nó dính lên thịt thì mình có thể vuốt ra bớt ha. Và mình mang mình đi sấy hoặc là mình phơi nắng. Nhà Diễm không có nắng như vậy, Diễm sẽ cho vào trong lò nướng đó, Diễm sấy. Đó, khi mà cho vào Diễm treo á, Diễm dùng cái cây đũa như vậy nè, mình treo lên. Mình sấy ở nhiệt độ là 50 độ C, 122 độ F và mình bật quạt. Còn nếu mà nhà mình có nắng thì mình cứ mang mình phơi nắng hoặc là mình treo trên bếp cũng được. Cái nước ướp thịt đó nó còn lại như vậy, mình sẽ để ở đây, đậy kín lại, mình mang mình cất vào trong tủ lạnh nha. Để khi mà thịt sấy sau 10 tiếng mình sẽ cho thịt vào đây mình ướp lại. Đây là thịt mà Diễm đã sấy được 10 tiếng, mình thấy nó bắt đầu nó khô rồi nè, và nó chuyển màu rất là đẹp luôn. Nhưng mà thật ra chưa có khô hẳn đâu nha. Rồi bây giờ mình mới lấy cái phần nước ướp còn lại hồi sáng đó, mình sẽ cho những cái miếng thịt này vào và mình ướp lại một lần nữa. Lúc mà cho vào thì mình cho từng cái miếng thịt ha, rồi mình lăn qua cái nước sốt, cái nước ướp thịt đó. Như vậy thì nó sẽ thấm đều hơn. Và mình để thịt ở đây khoảng 4 tiếng hoặc là qua đêm cũng được. Rồi sau đó mình lại mang ra mình sấy. Như anh Hùng chia sẻ cho Diễm đó, mình cứ ướp 4 tiếng và mình mang mình sấy 10 tiếng. Diễm thì Diễm cứ ướp qua đêm, xong sáng hôm sau Diễm mang ra Diễm sấy. Cái này là tùy mình có thời gian như thế nào ha, mình làm 3 lần như vậy. Đây là thịt mà Diễm đã ướp trong gia vị lần thứ 2 qua đêm. Mình đảo lên tí xíu ha, tại lúc nào thịt ở dưới nó cũng thấm cái gia vị nhiều hơn. Sau khi đảo lên rồi thì mình tiếp tục mình mang mình sấy. Diễm cũng sấy bằng lò nướng luôn. Nhiệt độ cũng là 50 độ C, 122 độ F. Và mình sấy trong khoảng thời gian là 10 tiếng. Còn mấy thì mình cứ mang ra mình phơi nắng hoặc là mình treo ở trên bếp. Diễm làm thì Diễm thấy cái cách mà mình sấy trong lò nướng như vậy, cái mỡ nó sẽ trong và nó nhanh khô hơn. Nước ướp thịt thì nó còn lại như đây, thì Diễm cũng mang Diễm cất lại vào trong tủ lạnh. Rồi mình đợi thịt nó sấy xong đó, mình mang mình ướp lại lần cuối cùng. Đây là thịt mà Diễm đã sấy được 10 tiếng nè. Sau 2 lần ướp cái hỗn hợp nước gia vị và mình sấy đó, mình thấy bắt đầu những cái mỡ dơ và mỡ hôi trong thịt nó sẽ chảy ra. Cái miếng này thì Diễm thấy nhìn không rõ nè, để Diễm lấy cái miếng này mỡ nhiều mình sẽ thấy dễ dàng hơn. Đó, mình thấy cái mỡ nó chảy ra nó bóng như vậy. Với cách làm thịt lạp của người dân tộc thì họ cứ treo trên cái bếp đó, cái hơi nóng của bếp nó sẽ làm cho mỡ nó chảy ra rất là nhiều. Và khi đó thì cái mỡ nó trong lắm. Nhưng mà mình làm theo kiểu này đó, mình cứ sấy xong mình mang mình ướp lại với lại cái hỗn hợp gia vị thì làm cho cái thịt nó thơm và nó thấm, nó đậm đà hơn. Sau khi tẩm đều cái gia vị thì mình cũng đậy nắp lại và mình để cho thịt nó nghỉ 4 tiếng hoặc qua đêm. Vậy là dưới cách làm này mình cứ nhớ mình sẽ ướp thịt 4 tiếng và mình sấy 10 tiếng. Còn nếu mà mình có nhiều thời gian thì mình cứ ướp thịt qua đêm rồi sáng mình mang mình sấy đều được. Tổng cộng là 3 lần. Đây là thịt mà Diễm ướp qua đêm nè. Mình thấy lúc này cái màu nó cũng sẫm hơn. Thịt bắt đầu nó khô, nó cứng rồi. Và bây giờ mình sẽ đem sấy thịt lần cuối cùng.
Thì lần cuối cùng này á, tùy mình ha, mình có thể treo ở trong lò nướng, mình sấy cũng nhiệt độ là 50 độ C, 122 độ F và bật quạt. Hoặc là mình có thể mang ra mình phơi nắng, hoặc là mình treo ở trên bếp đó. Diễm thì Diễm cho vào trong lò nướng và Diễm sấy 10 tiếng. Thì lúc này mình thấy mỡ nó sẽ chảy xuống dưới đây rất là nhiều nè. Nhưng mà sau 10 tiếng á, thì thịt nó cũng chưa có khô đủ đâu. Diễm mang ra ngoài và Diễm phơi. Nếu mà trời nắng á, thì Diễm thấy mình phơi nó càng nhanh hơn. Mình phơi làm sao khi mà mình sờ vào cái miếng mỡ mình bóp á, mình thấy sẽ chắc và nó cứng. Thì lúc đó thịt á, mình phơi nó mới đạt. Mình nên lót cái gì ở dưới ha, tại vì nó sẽ chảy mỡ đó. Đây là thịt mà Diễm đã phơi và sấy được 3 ngày. Mình thấy cái lớp mỡ trắng ở dưới nhiều lắm luôn. Và khi mà mình sờ vào á, để Diễm quay gần cho mình xem, mình kiểm tra thịt á, rất là cứng và chắc luôn. Như vậy thì khi mà mình chế biến á, cái mỡ nó sẽ trong và nó sẽ giòn. Màu thịt lúc này á, mình cũng thấy nó sẽ có cái màu nâu đỏ rất là đẹp. Và để cho thịt nó thơm hơn á, thì bây giờ mình sẽ mình tẩm thêm rượu mai quế lộ một lần nữa. Tùy mình có dụng cụ là gì. Nếu mà mình có cái bình phun á, thì mình phun lên thịt cũng được. Diễm không có thì Diễm lấy khoảng 1 muỗng canh rượu nè. Sau đó mình dùng cái cây cọ đó và mình phết đều lên miếng thịt là được. Một lớp mỏng như vậy giúp cho thịt nó vừa thơm, và rượu á, cái tính chất của nó là chất cồn á, cũng giúp cho tiệt trùng cái miếng thịt nữa. Sau khi tẩm rượu xong, mình có thể cho thịt vào trong túi hút chân không á, mình bảo quản. Diễm không có thì Diễm cho vào trong cái túi và Diễm ép hết không khí ra. Vậy là mình đã làm xong cái thịt lạp rồi. Để bảo quản thịt được lâu á, thì mình cất thịt vào trong tủ lạnh ha. Hoặc muốn lâu hơn nữa thì cho thịt vào trong tủ đông đá. Đây là thịt mà Diễm tẩm rượu, Diễm để được 1 ngày rồi. Để Diễm lấy ra cho mình xem. Khi mà mình mở cái túi ra, mình sẽ thấy rất là thơm luôn. Và cái miếng thịt ha, nó chắc nha. Nhất là phần mỡ đó, mình sờ vào nó phải cứng, nó chắc. Như vậy thì cái thịt lạp mới đạt. Cách chế biến món thịt lạp này thì mình hấp nha. Và mình có thể xào với rau cũng được. Hoặc là nếu mà mình thích ăn xôi đó, thì mình sẽ nấu xôi, mình cho thịt lạp vào chung với xôi luôn. Hoặc là khi nấu cơm đó, mình cho thịt lạp vào, mình nấu chung với cơm cũng được nữa. Cái miếng thịt này thì nó hơi dài đó, vì vậy Diễm sẽ cắt nó ra làm đôi cho khi mình hấp á, mình cho vào cái sửng nó được dễ dàng hơn. Khi hấp thịt á, thì mình sẽ bắt sẵn một cái nồi nước sôi nha. Nước sôi rồi thì mình cho thịt lên mình hấp. Mình hấp thịt này ở cái lửa trung bình trong khoảng thời gian từ 18 cho tới 20 phút. Nếu mà cái miếng thịt nó dày á, thì mình hấp 20 phút, mỏng hơn thì mình hấp 18 phút. Mình đừng có nên hấp nhiều quá thì cũng làm cho cái mỡ nó mềm, nó không có ngon. Khi mà vừa hấp xong thì cái mỡ nó chưa có trong đâu. Mình lấy ra và mình cắt á, thì cái mỡ nó sẽ trong và bắt đầu nó giòn. Cái da thì nó sẽ dai nha, tùy mình thích. Nếu mà mình không thích ăn quá dai đó thì mình có thể cắt cái phần da này mình bỏ đi. Diễm thì thấy da dai ăn cũng ngon lắm. Để Diễm cầm thử cái miếng thịt lên cho mình xem. Thịt lạp đạt á, là khi mình hấp xong cái miếng mỡ nó sẽ trong như vậy nè. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món thịt lạp. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.